ở đây là bắt đầu vào cái hầm để đi vào cái cầu I-90. Cái cầu này bắc ngang hồ Washington, nối giữa thành phố Seattle với lại Bellevue. Cái đường I-90 này chạy thẳng hoài thì đi tới New York. Cái cầu nổi này như nó dài cũng gần 3 cây số, tại vì nó băng ngang qua cái đảo Mercer Island. Hôm nay trời đẹp nên có thể quay được. Có hai cái cầu, cầu bên bên tay trái thì từ East đi về Seattle, còn cái cầu bên tay phải, tức là cái cầu này thì là đi từ Seattle đi về Bellevue. Cả hai đều là cầu nổi. Hồi xưa nó là một trong những cái cầu nổi mà dài nhất của nước Mỹ. Cái cầu này hình như là 20 năm trước thì là bị bão nó bị hư, thành thử ra cái cầu này là mà chính thức được xây lại. Phía bên tay phải đó là người ta gọi là Mercer Island. Ở vùng này là chỉ có những dân nhà giàu ở thôi. Trên cái Mercer Island đi qua cái xe vận tải này. Đổi qua đường 405 để đi về Bellevue.
phố Bellevue. Bên tay phải là đồi Somerset. Rồi tới đây sửa soạn đổi qua 405. Chào I-90.